Tôi là một chú chó quê mùa, mẹ tôi lại dẫn tôi tham gia một show thú cưng với giải thưởng 1 triệu. Thi đấu diễn xuất với cả ngàn chú mèo chó khác. Khi mọi người đang cười nhạo tôi liền trình diễn tuyệt chiêu gọi điện cho mẹ. Này, gọi điện cho mẹ nào. Mẹ tôi nhấc máy. Con làm gì đấy? Tôi nhìn mẹ trên màn hình. Vẩy vẩy mõm. Biết rồi, về ngay đây, đừng hối nữa. Nhìn cảnh này, bình luận trên màn hình phát điên luôn. Mở mắt ra đã thấy chó biết gọi điện. Tôi mơ à? Tôi chứng minh luôn, hồi thi đại học, tôi từng chép bài của nó đây. Thư ký Trương, trong vòng 1 phút. Tôi muốn biết hết thông tin của chú chó quê này. Còn chuyện chúng tôi lên show thế nào? Phải kể từ vài ngày trước. Hôm ấy, mẹ tôi đèo tôi bằng xe điện nhỏ ra thị trấn mua bánh bao đường đỏ. Nhưng lại bị một chiếc Audi tông phải. Mẹ tôi nhảy phóc xuống đất. Còn tôi thì ngã lăn cùng xe, mặt cắm xuống đất. Nhưng mẹ chẳng vui được lâu. Vì tự vấp chân trái qua chân phải mà ngã tiếc. Mẹ trách tôi, tại con nặng quá. Phanh mới không kịp. Còn tôi nhìn đống bánh bao đường đỏ yêu quý rơi vãi khắp nơi. Đau lòng gào lên thảm thiết. Chủ xe Audi nghe thấy, hoảng hồn, vội chạy tới xem tôi có sao không. Anh ta đưa tay kiểm tra chân sau của tôi. Tôi chẳng nghĩ ngợi, chìa luôn móng trỏ ra. Anh ta ngẩn ra 2 giây. Nhịn không nổi bật cười, không đúng. Thế là tôi chìa thêm móng bên kia. Và chờ anh ta cho tôi bánh bao đường đỏ làm phần thưởng. Nhưng tiếc thay, tôi chỉ nhận được cái tát yêu từ mẹ. Mẹ giải thích với chủ xe, chó con không hiểu chuyện. Không làm bẩn anh chứ? Không sao, tôi không sợ chó. Cô có bị thương không? Có chỗ nào đau hay khó chịu không? Mẹ tôi kiểm tra quần lông trước. Quần bông và quần thu. Rồi kiểm tra áo lông áo len. Áo thu và áo giữ nhiệt. Cuối cùng mẹ gõ gõ mũ bảo hiểm. Không sao hết. Chủ xe nhìn mà ngẩn người. Mặc đồ ấm thật. Tôi phải đạp 10 cây số ra khỏi làng. Rồi 20 cây số vượt 2 ngọn núi. Qua một con mương hôi mới tới quốc lộ. Cuối cùng thêm 10 cây số nữa mới đến thị trấn. Trời lạnh thế này, không mặc nhiều là chết luôn. Lúc này chú cảnh sát giao thông tới. Mẹ tôi định mở lời, nhưng tôi nhanh chân hơn. Tôi sủa gâu gâu, mách chú cảnh sát về mẹ. Dù sao nếu không phải tại mẹ, bánh bao đường đỏ của tôi sao rơi được chứ? Đáng tiếc chú cảnh sát chẳng hiểu tiếng chó. Tôi đòi đổi sang một chú chó cảnh sát. Cuối cùng dưới cái tát yêu của mẹ, tôi ấm ức ngậm miệng, nhưng mẹ cũng ném cho tôi một mẩu bánh vụn. Tôi tạm tha thứ cho mẹ vậy. Xong xuôi với cảnh sát, mẹ tôi dựng xe điện lên. Nhanh lên xe, tôi vừa ngồi vững. Chủ xe Audi lại xuất hiện. Anh ta đưa mẹ tôi danh thiếp. Tôi họ Quý, chúng tôi vừa mở một show thú cưng dễ thương. Tìm những chú chó thông minh, diễn giỏi. Nhưng mẹ tôi thẳng thừng từ chối. Xin lỗi nhé, tôi không bơi lội cũng chẳng tập gym. Thế thì tiếc quá. Thú cưng được yêu thích nhất sẽ nhận 1 triệu tiền thưởng. Tôi còn thấy hai mẹ con rất có tiềm năng. Mẹ tôi lập tức đứng thẳng người. Được thôi, xin cho chúng tôi đăng ký. Tôi không nhịn được nhắc mẹ. Mẹ, đây là lừa đảo đó. Nhưng mẹ bảo tôi, con biết gì đâu. Lừa đảo là con đưa tiền cho người ta. Còn đây là người ta đưa tiền cho mình. Mê mâng, nói xong, mẹ vặn ga một cái, phóng vút đi. Vì mục tiêu hôm nay ngoài mua bánh bao đường đỏ cho tôi, còn đi lấy đồ quốc phục. Mã Khả đặt mức đan mì xì cho mẹ. Dù mẹ đã năn nỉ Mã Khả đừng gọi đồ ăn ngoài, nhưng Mã vẫn ngại ngùng gọi cho mẹ. Rồi hào hứng đẻ trứng. Chẳng còn cách nào, mẹ phải chạy đi trước khi shipper nhận đơn. Dù cuối cùng cũng kịp, nhưng Mã Khả vẫn chia tay mẹ vì biết mẹ là dân làng. Và mẹ đành ngậm ngùi chia tay. Về nhà, mẹ vừa ăn khoai chiên vừa suy tư. Mẹ đưa tôi một miếng, ăn chút đồ trắng không? Tôi gật đầu. Dù sao lâu rồi tôi cũng chưa uống sữa. Mẹ lại bảo, ngày khổ thế này, mẹ chịu thêm 1 ngày cũng không nổi nữa. Nói xong, mẹ gọi vào số trên danh thiếp. Hello, anh Quý hả? Cho tôi hỏi chương trình này khi nào bắt đầu vậy? Không phải vì tôi nghèo điên muốn tiền đâu nhé. Chỉ hỏi tí thôi. Đầu dây bên kia im lặng một lúc. Rồi bảo mẹ tôi, ngày mai tôi dẫn nhân viên tới nhà lắp thử thiết bị quay phim. Thế là hôm sau, đám người này lặn lội núi sông tới nhà tôi. Mệt còn hơn cả tôi. Anh Quý nghỉ một lúc cho đỡ mệt, rồi lấy hợp đồng ra. Show thực tế thú cưng này sẽ phát trực tiếp. 3 ngày nữa bắt đầu khởi động. Dựa vào bình chọn của khán giả để phân thắng bại. Dù không được phiếu bình chọn, nếu người đứng nhất đủ nổi, cũng có thể nhận 100.000 tiền an ủi.
Mẹ tôi vội ký ngay tên mình và hỏi nếu tôi dẫn thêm 7 thú cưng nữa, có được thêm tiền thưởng không? Có lẽ được. Mẹ tôi mừng rơn. Tốt quá. Thật ra không giấu gì anh, cả cái sân này đều là thú cưng của tôi. 2 con lợn cưng, 3 chú cừu cưng, 5 bé gà cưng. Nhưng yêu cầu này nhanh chóng bị anh Quý từ chối không thương tiếc. Mẹ tôi đành vỗ vỗ đầu tôi. Nhà mình trông cả vào con đấy. Nhưng nhìn bộ dạng lem luốc của tôi, mẹ lại thấy khó. Đến lúc đó nhiều người xem mà con với cái dáng vẻ này. Thế là mẹ quyết định dẫn tôi tới tiệm thú cưng ở thị trấn làm đẹp. Vừa vào cửa, mẹ phẩy tay, tắm rửa. Làm đẹp luôn. Loại xịn nhất nhé. Chị xinh đẹp cười hỏi, chào chị. Tắm cho ai vậy? Ngô Quảng Tiến. Chị xinh đẹp hơi ngập ngừng. Đây là tiệm làm đẹp cho thú cưng. Nếu chị muốn tắm, bên cạnh có nhà tắm công cộng. Mê mâng, nhưng mẹ tôi chỉ vào tôi. Nó tên Ngô Quảng Tiến. 1 tiếng sau, chị xinh đẹp dẫn tôi vừa tắm xong ra gặp mẹ. Mẹ tôi sững người. Đây không phải chó của tôi. Chó tôi màu nâu đậm cơ. Con này vàng nâu, rõ ràng không khớp. Để chứng minh cho chị xinh đẹp, mẹ tiến tới hỏi tôi, mua bánh bao đường đỏ cho con nhé. Vừa nghe từ này, nước dài tôi chảy ròng ròng. Mẹ tôi cũng sốc luôn. Vậy là cháu của tôi không phải màu nâu đậm sao nổi, mà là vàng nâu thật à? Thế là tôi biến thành chú chó quê vàng nâu. Và còn gánh vác sứ mệnh lên xô cứu gia đình. Ngày đầu lên chương trình, tôi dậy sớm cùng mẹ. Mẹ cho gà ăn, tôi chảy nước dãi. Mẹ cho lợn ăn, tôi chảy nước dãi. Mẹ cho cừu ăn, tôi chảy nước dãi. Mẹ bổ củi, tôi mon men tới chảy nước dãi. Mẹ cho tôi một cái tát yêu. Tránh ra, con không muốn sống nữa hả? Chui xuống dưới dao bổ củi làm gì? Lúc này mẹ nhận ra đang phát trực tiếp. Vội giải thích, tôi không có ý đó đâu. Ồ, tránh ra là nickname của chú chó nhà tôi. Thấy có đáng yêu không nào? Nhưng bình luận chẳng ai quan tâm. Người thường duy nhất mà cũng thường quá thế này sao nổi. Đây là trên núi à? Cứ tưởng lạc vào xô biến hình ký cơ. Chắc là sinh tồn nơi hoang dã rồi. Mê mâng, 8 phần là cố tình làm màu để thu hút. Thôi qua xem chú bò sự bên kia đây. Mẹ tôi thấy vậy thì không vui. Quyết định tự tay xuống bếp, làm cơm cho chó con để lấy lòng khán giả. Mẹ đứng trước bếp, bắt đầu phân tích. Nấu ăn không chỉ cần đủ dinh dưỡng, mà còn phải biết dùng kỹ thuật nấu và gia vị cho hợp lý. Nói xong, mẹ sắn tay áo chuẩn bị xử lý lợn cừu. Tôi thì hớn hở nhảy nhót bên đám lợn cừu gà. Lông chó bay đầy sân. Cuối cùng, dưới tay nghề nấu nướng siêu đỉnh của mẹ, mẹ tự mình chén sạch một tô rau thập cẩm và chân cừu nướng, cộng thêm nửa con gà quay. Tôi ngẩn người ra. Mẹ không muốn nuôi tôi nữa hay sao đây? Hay tôi đi luôn bây giờ nhé? Bình luận cười nghiêng ngả, cậu mới là chó thật luôn. Nói ra chắc không tin. Tôi vừa thấy trên mặt một chú chó nét buồn bực tột độ, vì mấy miếng cơm mà tức đến mức này sao? Lông gà, cậu thật là... Mẹ tôi cũng an ủi tôi. Bé con đói lắm rồi đúng không? Mẹ làm cơm cho con ngay đây. Khi mẹ bưng ra thứ trông giống như cục bùn, tôi ngơ ngác cả người. Mẹ giới thiệu với tôi. Mẹ cho bí ngô, cà rốt, còn có thịt lợn nữa, xanh, tim gà và thận lợn. Xay nhuyễn hết. Nặn thành hình con thích nhất. Tôi hoảng hồn luôn. Mẹ, con đâu có ăn thứ này bao giờ. Mẹ nghe xong thở dài một cái. Không ăn cũng chẳng sao. Mẹ chỉ ngồi làm cả buổi sáng thôi. Dù nhà mình nghèo đến mức mở nắp nồi không nổi, nhưng con không thích thì thôi vậy. Hết cách, tôi đành thử một miếng cục bùn đó. Bé con thế nào? Nhưng tôi suýt nôn ra, cái này dở quá. Mẹ lại dọa, ngon thì ăn hết cho mẹ. Thấy tôi vừa cười khổ vừa ăn ngấu nghiến, bình luận cười muốn điên. Thiên tài, làm cơm chó thành hình cục bùn. Hứa với tôi lần sau chỉ nấu cơm cho người nhé. Món này mà đem lên khoa học bí ẩn quay được 12 tập. Lúc này mẹ nhớ ra chưa giới thiệu bản thân. Vội bổ sung. Mọi người ơi, tôi là Ngô Quảng Tiến. Còn đây là mẹ tôi, bình luận dần dần trêu chọc. Tôi cười xỉu luôn. Nghiêm túc đặt tên người cho chó. Ngô Quảng Tiến, cậu đợi đấy, tôi không vote hết phiếu cho cậu. Thì tôi cũng đi ăn cơm chó mẹ cậu làm. Thế là tôi và mẹ lội ngược dòng ngoạn mục. Lượng xem từ hạng bét vọt lên hạng 4. Đến ngày thứ 2,
Tôi còn lên cả hot search, cảnh báo, ai là Ngô Quảng Tiến? Cảnh báo, ai dám ăn cơm mẹ Ngô Quảng Tiến? Cầu chúc cho Ngô Quảng Tiến. Mẹ tôi thấy vậy thì trầm ngâm. Người này trùng tên trùng họ với con. Nhà ai tử tế lại đặt tên chó cho người chứ? Nhấn vào xem mới biết là tôi. Mẹ tôi sững sờ. Ngô Quảng Tiến, con giỏi theo kịp độ hot này. Anh Quý quyết định đưa các thí sinh khác tới đây kết hợp. Nhưng tôi không ngờ điều này lại khiến tôi chạm mặt kẻ thù truyền kiếp của mình.